sẵn lòng trút cạn hầu bao, chông ra cả ngàn lượng vàng chỉ đặng rước về một món đồ sành mẻ hay bức tượng đồng đen nám khói. Nhưng đằng sau cái vẻ bề ngoài nhuốm màu thời gian đó lại là một kịch bản gạt gẫm được dàn dựng công phu bằng hóa chất độc địa. Muốn thấu tận tường cớ sự vì đâu, những bậc cự phú lừng lẫy đất Sài Thành lại dễ dàng sa chân vào những cái bẫy độc bản khiến gia sản tiêu tán chỉ trong một nốt nhạc, thì đây chính là những bí mật kinh hoàng chưa từng được tiết lộ. Ngộ đời à ngang, tưởng đâu thỉnh được báu vật về để trấn hưng gia tộc, ai dè lại rước phải mầm móng tai ương khiến gia đạo xào xáo, hậu vận rớt đài không phanh. Chào mừng quý vị đã quay trở lại với Lời Giải Kỳ Bí. Cái sĩ của người đời vốn dĩ là con dao hai lưỡi, và trong giới đồ xưa, nó chính là tử huyệt để kẻ gian thực hiện những phi vụ gạt gẫm lên đến cả ngàn cây vàng. 15 giây tới đây sẽ đưa quý vị thâm nhập vào bóng tối của những căn biệt thự xa hoa, nơi những món đồ mang theo vận hạn đang âm thầm nuốt chửng sự tỉnh táo của chủ nhân. Những huyền thoại về đồng đen làm gãy kim khí hay đồ gốm sứ ngự dụng thực chất chỉ là những quân cờ trong một ván bài tâm lý thượng thừa, buộc những kẻ lắm tiền phải trả cái giá cực kỳ đắt đỏ cho sự hão huyền của chính mình. Lịch sử vùng đất phương Nam từ thời khẩn hoang lập ấp đã gắn liền với những dòng họ điền chủ giàu có, nơi mà việc trưng bày một chiếc lục bình hay một bộ trường kỷ gỗ quý đã trở thành chuẩn mực của sự quyền quý. Trong cái không gian tĩnh lặng của những ngôi nhà cổ, cổ vật không đơn thuần là vật dụng mà được xem là nơi trú ngụ của những giá trị văn hóa và là vật phẩm phong thủy có khả năng kết nối vận mệnh của chủ nhân với linh khí của tiền nhân. Bước sang thời kỳ hiện đại, khi đồng tiền trở nên thừa thãi, thú chơi này lại chuyển mình từ việc thưởng thức cái đẹp sang việc khẳng định quyền lực và sự độc tôn của giới thượng lưu mới nổi. Văn hóa chơi đồ cổ ở Sài Gòn và các tỉnh miền Tây nói riêng, Việt Nam nói chung, vốn có sự phân tầng rõ rệt giữa những người chơi trí tuệ và những người chơi bằng tiền. Những bậc tiền bối ngày xưa thường dành cả đời để nghiên cứu về xương gốm, cốt đồng và những điển tích ẩn chứa trong từng hoa văn, coi món đồ như một người tri kỷ. Ngược lại, một bộ phận đại gia ngày nay lại coi cổ vật như một thứ trang sức để trưng trổ cái danh hảo, dẫn đến việc thị trường xuất hiện những món đồ được đẩy giá lên mức không tưởng chỉ bằng những lời đồn thổi vô căn cứ. Chính sự lệch lạc trong quan niệm về giá trị này đã tạo nên một giai đoạn lịch sử đầy biến động của giới cổ vật, nơi những món đồ được gắn mác ngự dụng hay đồ cung đình xuất hiện tràn lan như nấm sau mưa. Những câu chuyện huyền thoại về việc tìm thấy kho báu của các vương triều cũ trong rừng sâu hay dưới lòng sông Hậu đã trở thành cái cớ hoàn hảo để những tay buôn ngậm ngãi tìm trầm dựng lên những màn kịch hoàn hảo. Sự hão huyền về một món hời ngàn cây vàng đã khiến không ít người quên mất rằng cổ vật thực thụ cần sự kiểm chứng của thời gian, chứ không phải sự vồn vã của những cuộc ngã giá chớp nhoáng trong bóng tối. Sự bí ẩn của giới cổ vật thường tập trung vào những món đồ được gọi là đồ ám hay đồ tùy tán, những vật dụng từng được chôn cùng người chết để phục vụ ở thế giới bên kia. Theo niềm tin tâm linh của người miền Nam, những món đồ này mang theo một nguồn năng lượng cực âm. Nếu không có đủ đức độ và tri thức để trấn giữ, chủ nhân mới rất dễ gặp phải những vận hạn khôn lường. Đã có những phi vụ đại gia mua được chiếc giường của một vị quan lớn thời xưa với giá hàng chục tỷ đồng. Nhưng kể từ đó, giấc ngủ luôn bị ám ảnh bởi những âm thanh lạ lùng và sức khỏe của các thành viên trong gia đình suy giảm một cách khó giải thích. Kỳ quái hơn cả là những câu chuyện về đồng đen hay thiên thạch có khả năng làm tắt sóng điện thoại hoặc làm gãy kim loại chỉ bằng một cái chạm nhẹ. Thực chất, đây là những trò lừa đảo sử dụng các phản ứng hóa học tinh vi và các thiết bị gây nhiễu điện từ được giấu kín để tạo nên những màn trình diễn siêu nhiên giả tạo. Kẻ lừa đảo thường yêu cầu giao dịch ở những địa điểm tâm linh hoặc những nơi hẻo lánh vào đêm khuya để gia tăng sự kỳ bí và làm tê liệt khả năng phán đoán logic của nạn nhân. Sự tò mò về những thứ siêu năng lực kết hợp với lòng tham muốn sở hữu một vật phẩm có giá trị vô giá đã khiến nhiều vị đại gia sẵn sàng xuống tay những cọc tiền khổng lồ mà không hề nghi ngờ. Trong thế giới của gốm sứ, những cú lừa độc bản
lại nằm ở những lớp men được phù phép bằng hóa chất để tạo độ rạn tự nhiên như đã trải qua hàng thế kỷ. Người ta có thể chôn những chiếc bình mới ra lò vào trong xác động vật hoặc ngâm trong axit nồng độ nhẹ để tạo ra những vết ố, vết mòn của thời gian một cách chân thực nhất. Những món đồ này sau đó được giới thiệu là thất lạc từ hoàng cung với một lai lịch được thêu dệt tỉ mỉ đến từng chi tiết nhỏ. Sự kỳ quái nằm ở chỗ, dù món đồ giả có lộ liễu đến đâu, nhưng khi được đặt vào một không gian sang trọng và được vây quanh bởi những lời tán dương của những kẻ cò mồi, người mua vẫn sẵn sàng tin đó là báu vật truyền đời. Những món cổ vật mang theo vận hạn thường có xu hướng tìm đến những người đang ở đỉnh cao của sự kiêu ngạo như một sự cân bằng khắc nghiệt của quy luật nhân quả. Khi một món đồ được mua về chỉ để làm bàn đạp cho cái sĩ, nó sẽ không còn là một vật phẩm nghệ thuật mà trở thành một gánh nặng tâm linh nặng nề. Sự thật về những cuộc sụp đổ của các đế chế kinh doanh sau khi chủ nhân của chúng mải mê theo đuổi những báu vật độc bản từ các lăng mộ cổ vẫn luôn là những giai thoại đầy ám ảnh trong giới mộ điệu cổ vật tại Việt Nam. Cốt lõi của những cú lừa ngàn cây vàng chính là sự khai thác triệt để vào tử huyệt cảm xúc của những người giàu có nhưng thiếu nền tảng văn hóa thực thụ. Kẻ lừa đảo không bán món cổ vật mà chúng đang bán một cảm giác độc quyền và sự tự tôn giả tạo cho khách hàng. Khi người chơi bị cuốn vào vòng xoáy của việc phải sở hữu thứ mà người khác không thể có, họ đã vô tình đánh mất khả năng phân định giữa giá trị thực và giá trị ảo, khiến những món đồ giả cổ trở thành những cái bẫy tài chính vô hình. Phân tích dưới góc độ tâm lý học hành vi, việc mua cổ vật với giá cao bất thường còn là một hình thức khẳng định đẳng cấp một cách nhanh chóng nhất trong giới thượng lưu. Thay vì mất hàng thập kỷ để xây dựng uy tín, một món đồ độc bản ngàn cây vàng có thể ngay lập tức tạo nên một vỏ bọc thông thái và quyền lực cho chủ sở hữu. Chính vì lẽ đó, nhiều đại gia dù có nghi ngờ về tính xác thực của món đồ, nhưng vì cái sĩ quá lớn, họ vẫn chấp nhận mạo hiểm để không bị coi là người đứng ngoài cuộc chơi của giới tinh hoa. Về phương diện kỹ thuật, sự phát triển của công nghệ hiện đại đã giúp các lò sản xuất đồ giả cổ đạt đến độ tinh xảo mà các chuyên gia đầu ngành cũng đôi khi phải nhầm lẫn. Việc sử dụng các phương pháp phân tích đồng vị hay soi kính hiển vi đôi khi vẫn bị qua mặt bởi những kỹ thuật chắp vá, đồ cũ vào đồ mới hoặc sử dụng vật liệu từ chính những công trình cổ đổ nát. Điều này cho thấy, trong cuộc chiến giữa thật và giả, tri thức và kinh nghiệm thực tế vẫn luôn là bức tường lửa quan trọng nhất để bảo vệ tài sản của người chơi. Cuối cùng, sự thật về những vận hạn từ cổ vật có thể được giải thích dưới góc độ tâm lý. Áp lực từ việc sở hữu một tài sản quá lớn và nỗi sợ hãi về nguồn gốc bất minh của nó đã tạo nên những bất ổn trong tâm trí chủ nhân. Khi tâm không an, mọi quyết định trong kinh doanh và cuộc sống đều dễ dàng đi vào sai lầm, dẫn đến những hệ lụy mà người ta thường đổ lỗi cho sự ám ảnh của cổ vật. Giá trị thực sự của một món đồ quý giá phải mang lại sự bình an và niềm vui tự tại cho chủ sở hữu, chứ không phải là sự lo âu và những cú lừa trắng tay đầy cay đắng. Thú chơi cổ vật là hành trình đi tìm những mảnh ghép của thời gian để bồi đắp cho tâm hồn. Nhưng nếu đi sai đường, nó sẽ biến thành một hố đen nuốt chửng cả tiền tài lẫn danh dự. Những cú lừa ngàn cây vàng là minh chứng sống động cho thấy khi cái sĩ vượt quá tầm vóc tri thức, con người ta sẽ trở thành nô lệ cho những ảo tưởng do chính mình và những kẻ lừa đảo tạo ra. Một món đồ đẹp thực sự là món đồ mang lại sự tĩnh lặng trong tâm hồn và sự thấu hiểu về dòng chảy lịch sử, thay vì chỉ là một vật phẩm vô hồn để phô trương sự giàu sang nhất thời. Mong rằng những phân tích sâu sắc trong video hôm nay đã mang lại cho quý vị một cái nhìn đa chiều về giới cổ vật đầy bí ẩn và cạm bẫy này. Hãy tỉnh táo để bảo vệ những giá trị cốt lõi của bản thân trước sức hút của những món đồ độc bản giả tạo. Đừng quên bấm đăng ký kênh và chia sẻ video này nếu quý vị thấy những kiến thức này có thể giúp ích cho bạn bè và người thân của mình nghe. Đó, câu chuyện hôm nay là vậy. Sự thật thì thường mất lòng, nhưng hiểu rồi mới thấy thấm, phải không quý vị? Nếu thấy đúng thì hãy để lại bình luận phía dưới để chúng ta cùng nhau đàm đạo tiếp về những triết lý giữ tiền và hưởng thụ của người tinh hoa
ở video sau nha.